Chương trình được mang đến bởi Maybe, nền tảng khai phóng những tiềm năng. Thành phố Hồ Chí Minh không thể sống nếu thiếu 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Cái hiện tượng mà livestream để bán hàng, giá thì giảm, sự cam kết về chất lượng thì tăng. Liệu là người tiêu dùng người ta sẽ tin ở cái mức độ nào, và giá giảm như vậy thì có còn lời hay không? Ở trên thế giới hiện nay, cái nền điện ảnh của Hàn Quốc là sôi động nhất, đến nỗi thế giới gọi đó là một quyền lực mềm. Bây giờ đàn ông có nhu cầu làm đẹp, dù là công khai hay là bí mật, nó cũng đang là một cái thị trường lớn và rất là hấp dẫn. Chào các bạn, đây là 5 phút chuyện thị trường và tôi là nhà báo Kim Hạnh. Câu chuyện của chúng ta hôm nay, chuyện live stream ở trên mạng xã hội hiện nay. Hiện nay khá là nhiều các bạn trẻ, những người bán hàng lanh lợi, có vẻ là duyên dáng, giới thiệu livestream bán các cái mặt hàng. Thí dụ như là hàng thời trang, hàng da giày thì nó cũng đã khá là quen thuộc rồi. Nhưng gần đây là người ta bán những cái mặt hàng tươi, những cái mặt hàng đang sống. Cái việc này á, nó diễn ra khá là sôi nổi. Thì có một số người họ nói như thế này: thực ra đối với lại các cái mặt hàng tươi sống mà nhìn ở trên livestream á, mình thấy nó rõ, nó cựa quậy, nó động đậy, nó khá là sinh động. Cũng có người nói là livestream nó kích thích sự tò mò và nó cũng khuyến khích một cái quyết định nhanh để mà đăng ký mua. Và trong một cái tình trạng mà người ta bán hàng đa kênh như hiện nay, chắc chắn là nó phải đi tới cái cách mà buôn bán như thế. Tôi đã từng được nhìn thấy người Thái Lan, họ thuê một KOL, một người nổi tiếng của Trung Quốc, bán hàng livestream sầu riêng cho họ ở trên mạng bằng tiếng Hoa, để có thể là bán được nhanh, cạnh tranh cái mặt hàng sầu riêng của họ. Như vậy thì livestream thậm chí là nó cũng sử dụng tiếng nước khác thông qua mạng để mà bán hàng được xuyên biên giới. Như vậy thì cái việc mà bán hàng ở trên mạng ở Hà Nội hay là ở thành phố Hồ Chí Minh nó diễn ra, nó cũng là cái điều chúng ta hiểu được. Nó sẽ có những cái khó khi mà bán hàng livestream về mặt hàng tươi sống. Thứ nhất, chúng ta không biết được cái chất lượng khi chỉ nhìn ở bên ngoài thôi. Cái thứ hai là thời gian giao hàng cũng như là các cái điều kiện về vận chuyển nó như thế nào cho các cái mặt hàng tươi sống. Có những chuyên gia chúng tôi gặp thì tôi hỏi là theo ý anh, liệu là những người mà họ bán hàng livestream như vậy, giá thì giảm, sự cam kết về chất lượng thì tăng, liệu là người tiêu dùng người ta sẽ tin ở cái mức độ nào, và giá giảm như vậy thì có còn lời hay không? Tại vì nếu như họ không lời chắc họ không làm đâu. Mà họ lời thì họ lời bao nhiêu để chúng ta có thể tin được vào cái lời cam kết và cái chất lượng. Cũng có người nói là thôi bây giờ khoan, là chúng ta hoàn toàn tin vào những cái cuộc bán hàng livestream đó, mà chúng ta nên là có những cái cửa hàng cụ thể có thể kiểm tra được cái chất lượng của cái livestream đó. Có nghĩa là khuyên cái người bán hàng livestream này là anh vừa bán ở trên mạng, nhưng anh vừa nên có một cái địa chỉ offline để người ta có thể kiểm tra được cái mặt hàng. Đó là một lời khuyên cân bằng. Thì như vậy cái livestream nó sẽ có tác dụng là nó gợi lên, nó khuyến khích, nó kích thích cái chuyện mua hàng. Còn người ta cũng vẫn phải kiểm tra lại. Những câu hỏi như là livestream liệu là họ có đảm bảo được là họ có lời không? Nếu họ có lời nhiều mà cái giá của sản phẩm nó cũng bị hạ như vậy, chúng ta có thể nghĩ tới cái giá gốc của sản phẩm, và cái giá gốc đó nó có liên quan tới chất lượng hàng hóa. Ngoài ra những cái điều kiện khác, cái sự trung thực ở trong buôn bán, liệu là người ta có thể kết nối được giữa on với lại offline hay không? Đó là những vấn đề đặt ra khi mà tình hình bán hàng livestream hiện nay nó đang bắt đầu lan qua tới các cái mặt hàng tươi sống. Tôi nghĩ là đó là một cái điều cũng khá là mới lạ ở trên thị trường. Những người buôn bán ở các cái chợ truyền thống chắc chắn là cũng đã bắt đầu quan tâm tới cái hiện tượng này.
Câu chuyện tiếp theo của ngày hôm nay sẽ là mối quan hệ giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Nó gắn bó hay không và quan niệm như thế nào thì cả thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh đồng bằng đều sẽ mạnh. Tôi đọc thấy một cái bản tuyên truyền, cái nội dung nó làm cho chúng ta rất là dễ nhớ là như thế này. Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu xây dựng nông thôn mới. Khi nó rơi vào thành phố Hồ Chí Minh, lập tức nó khiến cho chúng ta nghĩ tới một cái câu biểu ngữ, nếu mà để kế bên thì nó rất buồn cười. Thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm xây dựng đô thị thông minh. Thật ra thì thành phố Hồ Chí Minh cũng có một số huyện ngoại thành họ sẽ phải xây dựng nông thôn mới, nhưng cái hình ảnh đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh thì nó không phải là nông thôn mới mà nó là một cái đô thị thông minh. Tuy nhiên, nhìn trên cái khía cạnh mối liên hệ giữa thành phố Hồ Chí Minh với lại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long thì chúng ta thấy rằng là nông thôn vẫn cần tới đô thị và đô thị hết sức là cần nông thôn. Tôi vừa mới được dự một cái bàn tròn thảo luận về cái phát triển thành phố Hồ Chí Minh và các bạn ở Cần Giờ thì có trình bày một số những cái nỗ lực của huyện Cần Giờ là hiện nay chúng tôi đã tổ chức nhiều cái hoạt động mà đẩy mạnh về sản xuất. Ví dụ như là khai thác cái mật dừa nước của Việt-Nipa, lại cũng là một doanh nghiệp khởi nghiệp bắt đầu trong số những cái doanh nông của cái đội ngũ đổi mới sáng tạo trong nông nghiệp mà BSA xây dựng. Người bạn của tôi phụ trách về sản xuất ở Cần Giờ thì có phát biểu là hiện nay cái nỗi lo ngại của chúng ta đó là làm sao mà xây dựng được cái vùng nguyên liệu cho mật dừa nước. Tôi nghĩ nó đơn giản lắm, không có phải xây cái gì hết á. Bởi vì nếu thành phố Hồ Chí Minh nghĩ rằng mình phải phá bỏ một số những cái khu vực sản xuất hay là đô thị gì đó để xây dựng một cái vùng nguyên liệu cho mật dừa nước là không được rồi. Và chỉ cần đổi cái cách suy nghĩ một chút là chúng ta cần thiết phải kết nối với lại các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long thì thôi, mịt mùng dừa nước nó mọc theo các cái kênh rạch rất là nhiều và chúng ta sẽ khai thác mà hai bên cùng có lợi. Cái nơi mà nó đang mọc cái nguyên liệu này một cách mênh mông đó, cùng với lại cái nơi sản xuất ra cái mật dừa nước này phối hợp với nhau thì không có phải xây dựng cái vùng nguyên liệu ở tại Cần Giờ. Cũng như vậy, chúng ta có nhớ tới cái xoài cát Hòa Lộc. Có lần tôi gặp ông tổng giám đốc của Rungis của Pháp. Cái chợ đầu mối đó nó lớn lắm, thậm chí nó là của một cái vùng của châu Âu luôn. Thì ông tổng giám đốc đó có nói với tôi như thế này: tôi rất là thích xoài cát Hòa Lộc, nhưng không hiểu sao họ chỉ xuất khẩu qua đây có một lần thôi, rồi không thấy xoài cát Hòa Lộc ở đâu nữa. Nó có một cái lý do thầm kín mà chúng ta rất khó nói với bạn, là xoài cát Hòa Lộc tuy là nó thơm, nó ngon, thịt của nó đó, nó có cái bột rất là đặc trưng của xoài cát Hòa Lộc. Tuy nhiên, cái vỏ của nó mỏng lắm. Chỉ cần chuyên chở đi một đoạn là nó bị dập, nó bị trầy, nó bị xước. Và vì vậy, nó đến cái nơi mình xuất khẩu đó là lập tức cái trái xoài nó đã bị hư rồi. Và ở đó nó có một câu chuyện là xoài cát Hòa Lộc cần thiết phải có cái sự giá trị của cái hoạt động R&D, tức là nghiên cứu và phát triển. Tôi nghe rằng cái sáng kiến thay đổi để làm cho cái trái xoài cát Hòa Lộc nó có được cái lớp vỏ ở bên ngoài đó là nó dày hơn để có thể xuất khẩu tốt hơn. Nhưng mà không biết tại sao tới bây giờ thì xoài cát Hòa Lộc nó bán trên thị trường nó cũng vẫn là mỏng như vậy. Từ khi chúng ta thành công trong một cái nghiên cứu cho tới khi đưa nó vào thương mại hóa, phải chăng là đường nó hơi xa quá. Đó là chưa kể là tôi nghĩ xoài cát Hòa Lộc còn phải cần nhờ tới những cơ quan R&D làm sao giảm cái chỉ số đường ở trong cái thịt của xoài cát Hòa Lộc. Hiện nay nó ngon, nó đậm mà gọi là nó ngọt liệm luôn. Người Việt Nam mình rất thích, nhưng người châu Âu thì chắc chắn người ta ngại. Vì hiện nay cái gì nó quá ngọt hay cái gì nó quá mặn cũng không tốt cho sức khỏe, theo cái suy nghĩ của người châu Âu. Và tôi nghĩ người Việt Nam của mình chắc cũng dần dần suy nghĩ theo hướng đó. Do đó thành phố Hồ Chí Minh, những cái lab, những cái nơi làm nghiên cứu phát triển chính là một trợ thủ đắc lực cho xoài cát Hòa Lộc. Như vậy
là chúng ta nghĩ rằng thành phố Hồ Chí Minh không thể sống thiếu các tỉnh đồng bằng, là bởi vì các bạn nhớ lại đi, cái hồi mà dịch 4 tháng của năm 2021 đó, là ở tất cả những cái tỉnh đồng bằng là người ta đều ngăn sông cấm chợ hết. Người ta đều phong tỏa và xe tải là không có thể đi từ tỉnh này qua tỉnh kia được. Tất cả rau củ, gia vị, trái cây bị thối, bị hỏng dọc đường. Nhưng mà thành phố Hồ Chí Minh không có rau để ăn. Làm sao mà giải quyết được cái vấn đề đó nếu nó không được nối với lại các tỉnh đồng bằng? Cũng như vậy, chúng ta thấy là vừa rồi thành phố Hồ Chí Minh vừa mới ký một cái văn bản hợp tác với lại 13 tỉnh đồng bằng, mà 6 cái lĩnh vực hợp tác đó về kinh tế, về giao thông, về thương mại, về công nghệ, trong đó có nông nghiệp công nghệ cao, có du lịch, và có một cái yếu tố quan trọng hiện nay là cái điểm nghẽn cho sự phát triển của đồng bằng là nguồn nhân lực. Thì nó cũng cho chúng ta thấy là không có cách gì tách rời khỏi vai trò đầu mối của thành phố Hồ Chí Minh với lại các tỉnh đồng bằng cả. Sẽ có bạn nghe xong tới đây thì nói là ủa sao 5 phút chuyện thị trường bữa nay đi nói chuyện chính trị, hợp tác giữa thành phố Hồ Chí Minh với lại các tỉnh. Hợp tác đây là toàn diện trên các lĩnh vực. Nó đều là những cái tiền đề để dẫn đến một cái thị trường thông suốt, làm cho thành phố Hồ Chí Minh mạnh lên và các tỉnh của đồng bằng cũng được có lợi. Ví dụ như vừa rồi chúng tôi biết là hệ thống siêu thị Coopmart họ tài trợ cho lễ hội xoài ở Đồng Tháp. Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban giao cho Coopmart phải làm một cái công việc lớn, hiện nay là công việc lớn hàng đầu của Coopmart là xây dựng vùng nguyên liệu ở đồng bằng sông Cửu Long cho các cái ngành kinh tế ở thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi chúng ta ký hợp đồng với lại 13 tỉnh đồng bằng, nói cho đúng hơn không phải là chỉ sau khi đâu, từ hồi xưa tới bây giờ thành phố Hồ Chí Minh không thể sống nếu thiếu 13 tỉnh đồng bằng cũng như là những cái tỉnh miền Đông. Vai trò đầu mối đó cần thiết phải kết nối với lại các tỉnh là những đối tác gắn bó ruột thịt với mình để có thể đôi bên cùng có lợi và cùng phát triển được. Cho nên nếu mà chúng ta có nghe là cái câu khẩu hiệu là thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu xây dựng nông thôn mới đó, thì chắc là có khi mình bật cười. Nhưng mình cũng nghĩ lại là có một phần của thành phố Hồ Chí Minh cũng vẫn là nông thôn, và thành phố Hồ Chí Minh cũng vẫn cần có một cái vùng nông thôn rộng lớn hơn là 13 tỉnh của đồng bằng sông Cửu Long. Thật ra 13 tỉnh thì cũng đều có những cái khu vực, khu công nghiệp, các cái hoạt động về giao thông vận tải, đường cao tốc, vân vân. Năm nay sẽ có những cái đợt đầu tư công sẽ xây dựng rất là đáng kể cho cái mạng lưới giao thông ở đồng bằng. Câu chuyện tiếp theo là nó rất là ngon mà nó lại đẹp nữa. Các bạn có nhớ là tuần trước Netflix thông báo là họ sẽ đầu tư 2,5 tỷ đô la vào nền điện ảnh của Hàn Quốc để thúc đẩy công nghiệp chiếu phim trực tuyến của họ. Và chúng ta biết quyền lực mềm thứ nhất của Hàn Quốc là K-drama với lại K-music. Và bây giờ quyền lực thứ hai của họ đã xây dựng được và càng ngày nó càng phát triển cái tác dụng của nó là K-food. Hàn Quốc lại tiếp tục một cái đợt đẩy mạnh quảng bá ẩm thực của mình ở Paris, thủ đô ánh sáng của nghệ thuật rất là nổi tiếng của châu Âu và thế giới. Một số các cái nhà thống kê thì đưa ra con số như thế này. Ở châu Âu hiện nay, Paris chính là nơi có nhiều tiệm ăn của Hàn Quốc nhất. Người ta cho một con số mình thấy cũng đáng thèm cho ẩm thực của mình. Tức là trong vòng 5 năm gần đây nhất, các cái quán ăn nổi tiếng của Hàn Quốc ở Paris nó tăng từ 120 lên tới 250 cái quán ăn. Và cái số lượng khách hàng mà người ta gọi để mua hàng mang đến tận nhà đó, nó tăng đều 60%. Con số như vậy cũng nói lên một cái sự thành công trong cái việc là quảng bá cái thương hiệu quốc gia bằng những cái loại hình nghệ thuật như vậy.
Các bạn có nhớ cái phim của Hàn Quốc mà đã đạt được 4 giải Oscar năm 2020 tên là Parasite, Ký sinh trùng. Thì ở trong đó, công ty mì tên là Nongshim, họ đã thuê hoặc là họ đã dựng được một cái cảnh, một cái nhân vật ở trong đó trộn hai cái loại mì của Nongshim lại với nhau, và cái cảnh trộn mì, ăn mì đó nó diễn đi diễn lại ở trong phim. Đến đổi là sau đó cái số lượng tiêu thụ cái loại mì có thương hiệu này nó tăng vọt. Tất nhiên đó không phải chỉ là chuyện của những người làm nghệ thuật. Năm 2008, Thủ tướng của Hàn Quốc đã rất là sòng phẳng và thẳng thắn công bố một cái chiến dịch gọi là toàn cầu hóa ẩm thực của Hàn Quốc, và món kim chi đã được toàn cầu hóa ở trên khắp thế giới. Không phải chỉ bằng những cái festival về kim chi, không phải là bằng những cái phim, mà tất cả mọi cái loại hình, những cái lớp dạy nấu ăn, những cái cuộc thi nấu ăn, chế biến cái món quốc bảo kim chi của Hàn Quốc. Đây là một kinh nghiệm quảng bá thương hiệu về quốc gia, nó rất là hay, để cho nền ẩm thực của chúng ta sẽ được trở thành ra một cái quyền lực mềm. Câu chuyện tiếp theo của ngày hôm nay rất vui. Khi đàn ông làm đẹp, tôi đọc thấy một con số là 1 tỷ đô la cho cái thị trường làm đẹp của nam. Nhưng mà tôi ngờ là con số đó nó chưa có đủ. Bởi vì chúng ta hiểu rằng để mà chăm sóc cái đẹp của người đàn ông á, nó có 3 cái mảng khác nhau. Thứ nhất là những cái hóa mỹ phẩm cần cho những cái nhu cầu sinh hoạt bình thường. Thí dụ như là cái bọt để cạo râu, chất để khử mùi, sữa tắm, dầu gội. Mà chúng ta nhớ lại một câu chuyện vui á, là khi mà cái thương hiệu X-Men nó ra đời á, là mọi người mới khen cái người mà đã nghĩ ra được thương hiệu đó, tức là dầu gội đặc biệt cho đàn ông, là một cái phân khúc thị trường lúc đó chưa có được đáp ứng. Lúc đó là đàn ông, tôi nghĩ là chắc họ cũng lén lén hay là công khai gì đó, họ xài cái dầu gội của vợ thôi, của người yêu thôi. Nhưng mà đến khi có một thương hiệu X-Men cho đàn ông thì hình như đó là bắt đầu một cái lịch sử mỹ phẩm cho đàn ông ở trên thị trường Việt Nam. Thứ hai là cho cái nhu cầu dưỡng da, tức là ví dụ như là người ta cần chất dưỡng ẩm, chất chống nắng, chất khử mùi cho cơ thể chẳng hạn. Cái loại này hiện nay tôi thấy là một số bạn bè của tôi, đặc biệt là những người làm ở trong showbiz, là họ sử dụng cũng thành ra nó rất là bình thường rồi. Và có một cái loại cao cấp hơn, không phải chỉ là showbiz dùng đâu, mà bây giờ đàn ông của châu Âu và đàn ông ở Hoa Kỳ cũng có sử dụng tới, tức là những cái mỹ phẩm mà làm đẹp cho đàn ông. Trong đó ví dụ như là kem lót nền, cái phấn để đánh khối, loại mỹ phẩm làm đậm lên cái chân mày hay là chăm sóc tóc, thậm chí là để đánh môi, vân vân. Một số quý ông, những người mà họ càng thông minh thì họ sử dụng mỹ phẩm, càng ít người biết là họ đã sử dụng mỹ phẩm. Tôi cho là đó là những người mà hết sức là cao cường và hết sức là điêu luyện trong cái việc là chăm sóc cái vẻ ngoài của mình. Đi vào thị trường thì chúng ta thấy là trong đó có 2 đối thủ cạnh tranh đang kèn cựa với nhau trong từng cái phân khúc một, đó là Nhật Bản và Hàn Quốc. Cái nghiên cứu thị trường của một cái hãng khá nổi tiếng của Nhật là Fuji Keizai, thì họ cho là tổng cái thị trường mà mỹ phẩm của Nhật là nó chiếm khoảng chừng 11,8 tỷ đô la. Và có tới 30% các bạn nam của cái thế hệ Gen Z đó, nói là họ đang dùng mỹ phẩm của Hàn Quốc. Điều đó chắc chắn là làm cho những cái thương hiệu về mỹ phẩm nổi tiếng của Nhật đó là sốt ruột lắm.
Cho nên Shiseido vừa rồi mới đưa ra một cái nhãn hiệu mỹ phẩm của đàn ông. Tên nó không có mềm mại như là Lancôme hay là Chanel, mà nó là Side the Kick. Những cái tên mà nó có vẻ cứng như vậy nhưng mà chắc chắn là những mỹ phẩm người ta sử dụng cho đàn ông nó sẽ cũng phải rất là mềm mại. Hãng Cao cũng đưa ra được một cái dòng sản phẩm mỹ phẩm cho đàn ông lấy cái tên là Unleashed. Và những cái loại sản phẩm này hiện nay họ ngoài những cái thị trường ở tại cái bản quốc á, họ còn nhắm tới một thị trường khác là Trung Quốc. Họ nghĩ tới cái chuyện là bán các cái mỹ phẩm này qua những cái trang thương mại điện tử, và có cả những cái thương hiệu mỹ phẩm của Nhật Bản họ rao ở trên mạng là họ có những cái cửa hàng offline là ngay ở tại Trung Quốc. Tôi chưa có tìm được tên của những cái cửa hàng này, nhưng tôi hiểu rằng với cái dân số đông, đang có thu nhập tăng và cũng đang muốn thay đổi cái bộ mặt của mình, mỹ phẩm đàn ông chắc chắn là sẽ được đàn ông của Trung Quốc ưa thích. Cuộc chạy đua giữa Hàn Quốc với lại Nhật Bản, trong đó Hàn Quốc giữ cho được cái vị trí mà dẫn đầu của mình. Đây là một cuộc khá là lý thú, vì chúng ta biết phim ảnh của Hàn Quốc, âm nhạc của Hàn Quốc hiện nay cũng đang được ưa thích hơn. Chắc chắn là tổ chức các cái show cho showbiz này, họ sẽ không có quên cái chuyện là đưa những cái thương hiệu của mỹ phẩm đàn ông vào, vì đây là một cái lãnh địa hoàn toàn mới, rất hứa hẹn, và cái giới mà tiêu thụ đó chắc chắn là họ có khả năng, thậm chí có khả năng tiêu thụ còn hơn là phụ nữ nữa. Đây là những cái ghi nhận đầu tiên về cái thị trường mỹ phẩm dành cho nam. Tôi hy vọng là các bạn sẽ có những cái tranh luận, có thể các bạn biết về cái thị trường này nhiều hơn tôi. Đây là một cái cuộc gợi ý để chúng ta tiếp tục trao đổi về một cái thị trường hoàn toàn mới, và biết đâu với lại những cái mỹ phẩm từ thiên nhiên của Việt Nam, chúng ta có thể chen chân vào cái thị trường này. Tôi xin được tạm dừng 5 phút chuyện thị trường ở đây và xin hẹn các bạn 5 phút tiếp theo.